giây phút gặp em bỗng thấy muốn nói bao điều như đã từ lâu. Còn kém, còn kém, còn kém. Ủa nó quýnh thiệt. Thôi bây giờ coi lần này vô là chúc chúc hai gia đình vui vẻ. Chúc hai anh chị nó nhàn cho mày chạy ra hả? Nãy thấy quẹo cô mà không biết hình như giống giống ổng quá. Tao đâu có dạo đâu giống ai cũng giống nào hết trơn. Chịu quá, con lại lên lại đi. 1, 2, 3, vô! Đi đó nó gắn 1, 2 cái thôi con. Còn cái kia là nó nhập chỗ cái. Rồi bây giờ mời mấy chị nâng ly nước ngọt ra vô cái đi. Lần đầu á có đây. Có chút gì tôi không? Em nói câu coi. Đừng có làm lấy video phát biểu luôn. Mai đi dự đám không nha. Đến không dự. Ở mai dự luôn nha. Không, cái hình ngủ của tao là khách sạn Thiện Lớn rồi, bảo Thiện lo. Nhưng mà ngày mai dự mười mấy dự, nghe nói chút chạy về mà không chơi gì đó nha. Thiện lắm, nhắm đủ sức để tao đi qua trả lại. Rồi, ok. Thấy rồi, tới liền. Dài quá. Em hơn bác đâu. Trời ơi. Bữa canh cô danh vô chứ không có canh ai hết trơn á.
rồi, có rồi, đẹp có rồi, chị có rồi. Đầu tiên thì Minh Trí xin mặt cho gia đình nam chủ hôn là ông Trần Thi Phương và Hồ Ngọc Điệp gửi lời chào đến tất cả quý quan khách, lời chào thân ái nhất. Nâng ly lên bác Hồng ơi, nâng ly lên nè, vô nè, vô nè. Mời mời bàn tròn bác, mời bàn tròn. Khi có sự hiện diện đầy đủ của vô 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 bác ơi. Họ hai nhà trai và nhà gái. Thì đó cũng là một động lực, một cái niềm vui để sau này cho hai trẻ Thái Anh và Quyền Trân. Rồi uống đi cưng. Đó. Rồi đẹp rồi chị. Thử thử đi nghe chút xíu mới ghé lại được. Dạ dạ. Tại sao không la vô chạy? Từ đâu mà tình yêu bay phá chiếm em ta? Chỉ một lần qua mà điểm đến tình bóng mãi đây ta. Lời nào dịu êm người đưa ta vào những giấc mơ xa. Lòng thầm bao nhau chẳng những ta gặp gỡ trong đêm nào. Một lần chỉ
tình mơ là tình khi gặp gỡ lúc mang tâm. Tình là vật thơ mà đôi khi tình mơ vẫn bơ vơ. Tình còn chờ ai để con tim và có suốt đêm ngày. Tình đừng nhạt phai để đôi mắt tình nhớ thêm vương hoài. Tình đừng nhạt phai người thương từng chữ thiếp phu mai. Đừng ấm cho xuân sau qua giấc mơ dậy lên đôi vần thơ. Ngừng trầm sinh cho tiết trái yên vắng vọng vào người chối cha. Cho nắng tan cho trăng dầm lên cho vườn đôi chân em đến. Này em hoa nơi nỗi cầu tình cho thân bạn gái xin. Cứ nói khẽ thôi là khiến ta vui rồi. Em tung tăng đến nơi này gọi gió về cho lá bay. Gần lại đây ngắm những ánh nắng bên đường. Còn ta vẫn nồng nàn. Ngày vừa sinh cho câu ca ngọt tim. Cho tiếng nỗi thương tôi dịu dàng dòng suối hoa. Cho áo mây vung vẻ bờ vai. Cho tình lấm lấn em ái. Này em qua nơi lắng nghe này. Cây xanh lên tiếng này. Gió đã đón với lá đông. Rằng mắt em trông gần. Em qua nơi hơi xa. Cùng ta vươn nổi cho mắt em cho câu ca đầu tiên. Đường đi ngày thật xinh cho tiếng nói thơ cứ dịu dàng dòng suối hoa. Rồi nè, một hai ba rồi nè, anh nếm môi nè, anh đâu uống ở cho nước đá đi bộ cho cục đá rồi uống với thằng quay phim này cái rồi nói cầm đồ quá cầm. Vô mà vô nè, một hai ba vô. La lớn lên cái nữa nghe. Một, hai, ba. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
sao lũy tre, lũ chim trên cành đang chuyền cây liễu lo, nếm thơm đồng đầy mâm quà ra sen ngát hương. Mỗi mai đi đầu nè, ô kìa tân làng đó, đôi má nào hay hay ngân lệ hôm đón dâu. Gái trai trong làng chúc mừng nguyên ương đó em. Rộn ràng đầy rượu mừng, trên mâm đầy cao xanh, bên trái là ông Mai, đàn trai cười vui rước nhau. Khi kia còn thêm hôn, xinh xinh là cô dâu, tân lang ngóng chờ, tân ương lén nhìn rước dâu làng tôi. Này dòng xi men, mẹ tôi rước dâu, và cặp bông tai, hạnh phúc trọn đời. Qua rồi năm tháng theo mộng ngàn mơ, nỗi nhung nhớ bao đêm hồn thẫn thờ, say tim giấc mơ thần tiên. Nay vòng tay khát khao đợi chờ, hơi ấm một trời hạnh phúc vô bờ, bên nhau vai ấm vai. Chỉ còn tiếng đôi tim khẽ rung nhạc cõi tiên. Qua rồi năm tháng theo mộng mơ, nỗi nhung nhớ bao đêm hồn thân say tim giấc mơ thần tiên. Nay vòng tay khát khao đợi nồng chờ, nát hơi ấm một trời hạnh phúc sát bên nhau vài ấm. Ta dìu nhau lướt trên trời cao, nghe tim hồng rực cháy. Không gian dường như lắng yên, chỉ còn tiếng đôi tim khẽ rung nhạc cõi tiên. Cứ cầm nhà. Rồi, cái phần này có lại bằng rồi. Cái này mừng hai cháu nội, này hai cháu nội đầu tiên. Cháu Đích Tôn. Cháu Đích Tôn. Cháu Đích Diệu cũng được. Cho hai đứa. Cái này để làm ăn. Nam. Thì sống cho thật hạnh phúc thì cũng như ông nội bà nội thôi, nên sống cuối đời thương yêu nhau nha con. Cuối đồng hai cuối đồng
rồi Dương Thủ à cuối à đó thu được rồi cô ai có quà gì đó à góc lòng thấy cô hai cũng đại diện luôn cái gia đình Hồng Kông thứ năm hiện bây giờ nó làm ở bên Philippines thằng anh nó về không có được đây thứ tư đường dạy học đại học tại đại học An Giang và gì đó cũng là tôi có hai cháu gái nữa. Nhỏ kia là con gái số 5 bác sĩ Vũ á. Rồi ngay ạ, hai và dạ cảm ơn. Rồi xong. Ngày con gái út thứ năm. Ta đi thứ 7. Nhiều con quá thành ra nhớ không hết. Đó, hiện giờ nó làm bên trường mẫu giáo ECO của tại thành phố Hồ Chí Minh thì là CEO đi cũng đi báo cáo ở các nơi làm đủ nghề. Đi theo diễn được thì có mời mời dạ. có gụ mời Dưỡng hai phải gót đầy á. Rồi dì Dưỡng có chút gì cho cháu trong ngày cưới không? Rồi chị Ti có chút gì cho hai em không? Chị Ti có chút mừng gì không? Nói lớn chị Ti à. Rồi mời. Rồi xong. Mời.
Châu thì đã tới rồi, mấy các cô các chị cũng đã tận tay đã ủng hộ mình đi hai cái nhà rồi. Và mình thì hôm nay đầu tiên có cho ở bên phòng như là của mình chung với con dâu hôm nay thì các chị cũng đã để tới khi mà thu mình nữa khỏi mất công nữa đó, các vị các đồ cũng xong hết rồi mà ngồi đó không có gì đưa không lại trả lại đưa nữa vậy cũng được cái thông mà thế anh nha. Chị con rất phụ mời ba má từ đây xuống các cô dì cái chỗ này xong đây sẽ duyên cho đôi vợ chồng trọn đời bên nhau. Cau trầu quả cưới đơn sơ, thiêng liêng duyên tình muôn vàn thủy chung. Ngày vui hai họ gần xa, chung cho hạnh phúc vợ chồng đẹp đôi. Chung nhau nặng nghĩa phu thê, chung nhau nồng ấm. Ngày thành hôn có một người yêu mãi một người, mừng ngày thành hôn có nụ cười chia sẻ nụ cười, mừng ngày thành hôn có một người yêu mãi một người, mừng ngày thành hôn có nụ cười chia sẻ nụ cười. Ông tơ bà nguyệt sẽ duyên cho đôi vợ chồng trọn đời bên nhau. Cau trầu quả cưới đơn sơ, thiêng liêng duyên tình muôn vàn thủy chung. Ngày vui hai họ gần xa, chung cho hạnh phúc vợ chồng đẹp đôi. Chung nhau nặng nghĩa phu thê, chung nhau nồng ấm yêu thương. Ngày thành hôn có một người yêu mãi một người, mừng ngày thành hôn có nụ cười chia sẻ nụ cười, mừng ngày thành hôn có một người yêu mãi một người, mừng ngày thành hôn có nụ cười chia sẻ.
nước sắc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một đời. Vẫn ánh mắt này sáng long lanh như trời cao mây trắng trong lành. Đến hôm nay anh vẫn chưa thể tin em đã về đây với anh. Như những lúc đứng dưới mái trường xưa, cùng từng xe dưới gốc cây trú mưa. Đến hôm nay ta đã chung một lối, anh không còn phải đi xa đón đưa. Giờ đây chung trên mây ta cùng đón tương lai, ta cầm tay ta cùng vui say trên bước đường dài. Như lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta sẽ về chung một nhà. Dù gian khó dù mưa gió ta cùng đón ngày mai. Ta thường nghe sau cơn mưa là chiếc xe nắng lại. Như lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta đã về chung một nhà. Khi hai ta về một nhà, khép đôi mi cùng một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau. Alo em ơi, anh đang lấy xe chuẩn bị ra về. Mười tới mười một sau lưng muốn kể về em ngày dài ghê. Công trường nắng gió bước bộ làm anh mỏi như cả đôi vai. Những chuyện nhỏ to công việc vẫn còn văng vẳng bên tai. Này anh hôm nay anh có thể về về nhà sớm hơn. Buổi tối hôm nay có món anh thích cả nhà chờ cơm. Em ơi hôm nay anh về muộn đang vội đến phòng thu. Bản tin thời sự và mixtape vẫn còn đang ngơ ngủ. Anh biết từ khi lấy em anh chẳng mấy khi phụ em được việc nhà. Cuối tuần vẫn bị hoát hò chẳng cùng em được chuyện gần xa. Nhưng ngày lo viết câu hát về người ta tử hơi bao đầu. Đi diễn chỗ này chỗ kia tối về với em cũng chỉ có tay không. Cảm ơn em vì như tháng ngày qua em đã đến bên anh. Cảm ơn em đã là hậu phương cho ước mơ trong anh. Xin lỗi em vì như tối em thức muốn nhịn đói chưa cơm. Anh rất yêu em và con bài này anh xin viết tặng hai mẹ con giàu. Khi hai ta về một nhà, khép đôi mi cùng một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một đời. Khi hai ta chung một nhà, khép đôi mi cùng một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một đời. Dám hứa qua nhiều chuyện ngày mai, hay vu vơ về chặng đường dài. Hôm nay anh bên em ta sẽ luôn như hôm nay và anh chỉ cần có thế. Nếu đến lúc hai ta giận hờn nhau, hãy yêu thương không như những phút đầu. Em hãy cứ tin rằng vậy, nhớ mai là anh sẽ không nghi ngờ tình ta chớm tan. Anh sẽ không bao giờ để em rơi nước mắt. Anh sẽ không bao giờ để em buồn dù chỉ là vài giây. Anh sẽ lặng im như khi em hay cáu gắt. Anh sẽ yêu em hơn bản thân anh hứa chắc. Anh sẽ mãi mãi là la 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 la. Marry me, just marry me. La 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 la. Marry me, just marry me. La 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 la. Marry me, just marry me. La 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 la. Sáng thức cùng giờ đi làm chung một đường, ăn chơi cùng ngày đêm ngủ chung một giường. To bự cùng nhắm về một hướng, hai ta sẽ là một cặp vợ chồng không tầm thường. Cưới nhau vì nhau thấy gì khó quá trầu hòa. Chuyện lớn nhỏ cứ để anh em không cần lo xa. Giận cứ nói thẳng anh để em là cho đã. Bao nhiêu đó là đủ, thôi đi nha. Mỗi khi em buồn anh sẽ tự nguyện vào vai thần thánh. Mang đi nỗi lo trên trời dưới đất mà không cần cánh. Còn chán thì anh sẽ tự nguyện nhập vào vai chân thành. Hãy nào sáng đêm chỉ để nụ cười em luôn gần anh. Sẽ em chỉ mới và giờ ta thấy rằng I miss you. Muốn nói với em một câu thật lòng là I miss you. Hôm nay bất chấp tất cả anh muốn nói với em là em. I wanna marry you. Anh sẽ không nghi ngờ tới tình ta chấm tan. Anh sẽ không bao giờ để em rơi nước mắt. Anh sẽ không bao giờ để em buồn dù chỉ là vài giây. Anh sẽ lặng im như khi em hay cáu gắt. Anh sẽ yêu em hơn bản thân anh hứa chắc. Anh sẽ mãi mãi là la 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 la.
Từ nay anh là của em, ta đã thuộc về nhau. Yên vui hay buồn đau, ta kề bên suốt đời. Từ nay em là của anh, ta mãi thuộc về nhau. Yên vui hay buồn đau, em đừng lo. Just marry me. La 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 la. Marry me, just marry me. La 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 la. Marry me, just marry me. La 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 la. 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 Anh là của em. Anh không biết bao nhiêu sao trên trời. Anh không biết cuộc đời mãi ra sao. Dù xa lâu dù ra sao thì anh vẫn luôn có một người luôn bên cạnh anh mãi thôi. Anh không biết yêu em sao cho vừa. Anh không biết ngọt ngào hay chẳng sao. Tình yêu anh dù không mấy lời, nhưng lòng anh biết ý nghĩa cuộc đời này là khi có em. Và em ơi, điều anh biết là mỗi khi em cười là bao nhiêu phiền lo trong đời biến tan. Và em ơi, điều anh biết là nỗi nhớ tới bời lúc em rời xa chốn đây em giận anh. Và em ơi, điều anh biết là lắm khi đau lòng vì anh vô tình cho em buồn xót xa. Và em ơi, điều anh biết là không cần câu hứa đã yêu hôm nay yêu nhiều hơn lúc xưa. Anh trông thấy bao bông hoa trên đời, anh không thấy người nào xinh hơn em. Vì anh yêu tròn đôi mắt này, yêu tròn tâm trí, chỉ xin muộn đời này được che chở em. Sao trên trời anh không biết cuộc đời mãi ra sao. Dù xa lâu dù ra sao thì anh vẫn luôn có một người luôn bên cạnh anh mãi thôi. Anh không biết yêu em sao cho vừa. Anh không biết ngọt ngào hay chẳng sao. Tình yêu anh dù không mấy lời, nhưng lòng anh biết ý nghĩa cuộc đời này là khi có em. Và em ơi, điều anh biết là mỗi khi em cười là bao nhiêu phiền lo trong đời biến tan. Và em ơi, điều anh biết là nỗi nhớ tới bời lúc em rời xa chốn đây em giận anh. Và em ơi, điều anh biết là lắm khi đau lòng vì anh vô tình cho em buồn xót xa. Và em ơi, điều anh biết là không cần câu hứa đã yêu hôm nay yêu nhiều hơn lúc xưa. Và em ơi, điều anh biết là mỗi khi em cười là bao nhiêu phiền lo trong đời biến tan. Và em ơi, điều anh biết là nỗi nhớ tới bời lúc em rời xa chốn đây em giận anh. Và em ơi, điều anh biết là lắm khi đau lòng vì anh vô tình cho em buồn xót xa. Và em ơi, điều anh biết là không cần câu hứa đã yêu hôm nay yêu nhiều hơn lúc xưa. Anh trông thấy bao bông hoa trên đời, anh không thấy người nào xinh hơn em.
trọn đôi mắt này, yêu trọn tâm trí, chỉ xin một đời này được che chở em. Cùng hát vang lên xuân tan đi bao nỗi buồn, và cùng hát lên niềm vui.
dòng sông xưa vẫn ngàn năm trôi mãi chưa hỏi về biển nam, và mình cùng hát lên nào lời tình tha thiết, cùng hát lên nào lời mình muốn nói, cùng hát lên đi cho đêm vui ngất trời và ngày thêm ước mơ. Dù dần đầy lắm thắt trầm đường dài phía trước và lối đi và lối đi về gặp gành ai biết, cùng hát vang lên xua tan đi bao nỗi buồn và cùng thắp lên niềm vui. Dạ dạ yêu thương con trăng bông, dạ dạ nhé. Dạ dạ yêu thương con trăng bông, dạ. Chúng ta tay trong tay, bao nhiêu câu yêu đương như trong cơn say. Anh như muốn nói nhưng anh không dám, muốn nói yêu em nhưng sao lại thôi. Khi sánh bước anh như trong cơn mơ, ôm em trong tay anh luôn nói chấm bổ. Hét lên vui sướng anh nói có lắm bổ, qua bao cơn mê do khổ khổ. Cầm tay nhé, cùng nhau bước, cùng nhau hát cùng tình ca. Mừng xuân mới, cùng nhau hát niềm hạnh phúc đến cho mọi người. Cầm tay nhé, cùng nhau bước, cùng nhau hát. Chúng ta tay trong tay, bao nhiêu câu yêu đương như trong cơn say. Anh như muốn nói nhưng anh không dám, muốn nói yêu em nhưng sao lại thôi. Khi sánh bước anh như trong cơn mơ, ôm em trong tay anh luôn nói chấm bổ. Hét lên vui sướng anh nói Columbo, qua đêm bao cơn mê do khổ khẩu. Cầm tay nhé, cùng nhau bước, cùng nhau hát cùng tình ca. Mừng xuân mới, cùng nhau hát niềm hạnh phúc đến cho mọi người. Cầm tay nhé, cùng nhau bước, cùng nhau hát. Yeah.
áo trắng như mây trắng cuối hoa niên một nghìn học trò. Đường phố có nhiều màu áo, áo đó em đi phố bóng kia xa, mỗi bước chân qua nhiều người xót xa. Thank you.
quan viên hai họ đã có mặt trong buổi tiệc rượu mừng ngày lễ thành hôn của chú rể Thế Anh, kết duyên cùng cô dâu Huyền Trân. Hôn lễ đang được tổ chức một cách trọng thể tại nhà hàng Hoa Viên Phương Nam. Xin được thay mặt gia đình nam nữ chủ hôn cùng trung tâm tổ chức tiệc cưới nhà hàng Hoa Viên Phương Nam, lời nói đầu tiên, Hoa Cường xin được gửi đến toàn thể quý quan khách, quan viên hai họ cùng quý y bác sĩ có mặt trong ngày đại hỷ hôm nay lời kính chúc sức khỏe, lời tiếp đón nồng hậu cùng lời chào mừng trân trọng nhất. Kính thưa toàn thể quý quan khách, kính thưa quan viên hai họ, mỗi con người trong cuộc sống của chúng ta thì ai ai cũng có cha và mẹ, và tình cảm của cha mẹ đã dành cho con cái từ ngàn đời nay vẫn luôn được ca tụng. Có câu sông có thể cạn, đá có thể mòn, nhưng tình cảm của cha mẹ đã dành cho con cái thì mãi mãi trường tồn không phai. Chính vì lẽ đó, trong giây phút trọng đại hôm nay, chúng tôi sẽ được trân trọng giới thiệu đến với tất cả quý vị những người cha, người mẹ đã có một quãng đời tuổi trẻ chịu thương, chịu khó để dành tất cả những điều tốt đẹp nhất cho những người con thân yêu của mình. Và chúng tôi sẽ được trân trọng giới thiệu ông bà Trần Thế Phương, Hồ Ngọc Điệp là song thân của chú rể Trần Thế Anh, cũng là chủ hôn nhà trai. Xin mời quý vị hãy cùng dành một tràng pháo tay nồng nhiệt cặp mình. Và khi ta đặt lưới ở một thế giới đầy tối tăm, cha chính là ánh dương soi sáng cho chúng ta không được đúng nhất. Nghĩa mẹ bao la, tình cha cao cả cả thế. Và để có được niềm vui, niềm hạnh phúc trọn vẹn như hôm nay thì đơn duyên đưa mình. Và tiếp theo chúng tôi sẽ được trân trọng giới thiệu đến với tất cả quý vị ông bà thông gia của gia đình nam chủ hôn đến với chúng ta từ đất nước Hoa Kỳ. Trân trọng giới thiệu ông bà Võ Văn Hùng, Bành Thị Ngọc Huyền là song thân của cô dâu Huyền Trân, cũng là chủ hôn nhà gái. Giờ đây để cùng chào đón và chúc mừng cho tình thông gia. Xin mời quý vị hãy cùng vỗ tay thật lớn khi từ ngày nhìn thấy con gái cùng lớn trưởng thành. Và hôm nay được đứng ra tổ chức ngày hôn lễ cho các con, được các tình thông gia cùng với gia đình nam chủ hôn. Và tiếp theo, Hoàng Cường xin được trân trọng kính mời quý vị, tất cả chúng ta hãy cùng nhau hướng mắt về cọng hoa, cùng dành những niềm vui trong ngày vui trọng đại hôm nay bằng những tràng pháo tay thật lớn, thật dài và thật nồng nhiệt để cùng chúc cho hai bạn Thế Anh và Huyền Trân của chúng ta trong năm hạnh phúc. Và thế là sau bao nhiêu thời gian yêu thương gắn bó cùng nhau chờ đợi, hôm nay được sự cộng thụ của gia đình hai bên, được sự chúc phúc của tất cả quý vị thì hai bạn Thế Anh và Huyền Trân hôm nay đã thật sự sống bước trên con đường trải thảm theo sau đại đoàn chủ đề của nhà hàng Hoa Viên Phương Nam với sự chúc mừng của tất cả chúng ta. Vâng, và thưa quý vị, hôm nay đây chúc mai xuân hợp một nhà Trần Võ hai họ đậm đà tình thâm, chúc báo bình an gia đình thịnh, mai khai phú quý khắp nhà xuân. Và từ đây để đáp lại tất cả những tình cảm quý báu của quý vị đã gia đình hạnh phúc của chúng tôi, xin được nghiêng mình cúi chào gửi đến toàn thể quý vị lời cảm ơn cùng lời chào nồng nhiệt nhất. Vâng, lớn lớn. Vâng, và kính thưa quý vị, tất cả chúng ta đang cùng hai đầy lãng mạn, những cảnh có hoa đang tung bay như muốn thành tất cả những chút tuyệt vời nhất. Và chúng ta sẽ cùng chúc mừng tất cả thông gia đặc biệt chúc phúc. Hạnh phúc lứa đôi trăm năm kết nguyện, ta chúc mừng. Hạnh phúc lứa đôi ta duyên bền lâu, tình yêu trao nhau bao ngày qua nồng thắm. Từ đây bên nhau lo rừng say tổ ấm, ta hát mừng. Hạnh phúc lứa đôi trăm năm kết. Hạnh phúc lứa đôi bên nhau mùa xuân. Này xuân ơi xuân mang ngàn hoa rực rỡ, về cho đôi uyên ương thêm đẹp xinh màu áo. Mùa cưới đan vào mùa xuân ngát hương, trời đất giao hòa niềm vui bốn phương. Ta nâng ly.
quý vị. Hạnh phúc gửi đến tất cả quý vị khách trong ngày vui trọng hôm nay tại sảnh lễ ông cúng này. Thì gia đình Nam Chú Ô, ông bà Trần Thế Phương đã có một sự chuẩn bị, một sự kết hợp đặc biệt chú đáo với trung tâm tổ chức tiệc cưới nhà hàng Hoa Vi Phương Nam cùng đội ngũ thật nóng Vĩnh An, nhằm để phục vụ và chiêu đãi cho tất cả quý vị một quý vị thật sự sảng khoái, ý nghĩa, chất lượng và ngon miệng. Nhưng trong quá trình tiếp đón cũng như thời gian chiêu đãi chắc chắn sẽ còn những sự thiếu sót xảy ra. Chính vì thế mong quý vị hãy nhiệt tình lượng thứ. Và giờ đây đại gia đình hạnh phúc của chúng tôi xin được mượn luôn sự đầu trong ngày cưới nâng ly, kính chúc sức khỏe đến với tất cả quý vị và cùng mời quý vị chúng ta cùng nhau rót thật đầy ly của mình, cùng nhau nâng ly, hãy cùng đến để chúc mừng cho khoảnh khắc trọng đại hôm nay. Nào xin được trân trọng kính mời tất cả quý vị cùng dê cao lên nào. Bắt đầu 1, 2, 3. Vâng, xin được cảm ơn tất cả những tình cảm và tiếng thật to của quý vị. Rồi anh ngồi đây đi anh. Vâng, và kính thưa quý vị, nghi lễ tiếp lời cho cô dâu và chú rể, chân thành cảm ơn tất cả quý vị, chúc quý vị luôn luôn có một sức khỏe thật tốt, luôn hạnh phúc và thành công trong cuộc sống. Đã được hôm nay tham dự một buổi tiệc thật mong mỏi, chương trình nghi lễ chúng tôi xin được khép lại tại đây, gửi đến tất cả quý vị lời cảm ơn và trân trọng kính chào. Rồi,
Hai, nhanh lên nào. 1, 2, 3, go. Trong giấc mơ có em chẳng sao đêm nay đẹp tựa như giấc mơ. Rồi mình đi nhau đi hết con đường tình, tình yêu trong xanh chắp đôi hai trái tim. Tình yêu trong anh, tình yêu trong em, vài cây mây cùng nhau thăng hoa. Rồi, mình tắm mình đi, tắm mình đi. Hai, một, hai, ba, go.
quay quanh đây, quay quanh đây. Vô, mời mấy bác năng ly lên nè. Một, hai, ba. Đây là hơi bị lỗ rồi đó. Làm sao mà lỗ đây? Xin mời quý vị hãy lên để chúc mừng hai con chúng tôi hạnh phúc. À, bây giờ chúng ta đếm nha. 1, 2, 3, vô. Chúc mừng anh. Chúc mừng anh con hai. Trọng nhất của chúng tôi ngày hôm nay đó là chú rể đó anh là cô dâu Huyền Trang. Bên đây là song thân của cô dâu Huyền Trang. Và bên đây là song thân của chú rể đó anh. Xin mời quý vị hãy lên đây để chúc mừng hai con chúng tôi hạnh phúc. Lai em, lai em. 1, 2, 3, vô. Rồi anh hậu chúc hai đứa gì đi, uống với bác Phương cũng vậy. Buồn quá thế rồi nè các em ơi, la lớn lên. 1, 2, 3, vô. Chưa, Ayúdame.
Rồi bây giờ lơ keo thằng Ngót đi Quân ơi. Lơ keo, rồi anh nắng lên đi. Rồi 1, 2, 3, go. Anh mời mấy cưng lên đây coi nè, la lớn lên coi. La lớn lên. Cái gì mà yếu xìu chạy. Còn ngày thường la dữ lắm mà bữa nay sao kỳ vậy. Lại làm lại nè. Nhớ mãi hôm nào gặp anh nhau mà ta như trắng, muốn cho nhau cứ mãi hưng hờ, qua từng ngày ta cứ ngó lơ. Ghét nhau lúc đầu, ai ngờ đâu rằng ta sẽ nhớ. Mãi sau em cứ ngơ ngơ, cứ lơ mơ tình bất ngờ. Rồi em mới hay, tình yêu bắt đầu khi tiếng cười em vun bay, làm anh ngẩn ngơ, anh cứ vờ như không nhớ. Cứ trêu chọc suốt đêm và chẳng bao giờ nói thêm. Rồi một đêm người nắm tay em rất lâu, làm trái tim chưa xuyên sâu, ngước lên nhìn mắt nhau. Bóng trăng đã tàn, giờ về khuya dường như muốn nói ta về thôi, thế sao vẫn ngồi. Anh nhẹ nhàng hôn lên mắt môi thật nồng say, một nụ hôn từ như mây. Lâu anh đã đặt vào lan môi. Oh first kiss, you make me happy. Chẳng nói lên được tiếng chi, giờ chỉ nghe nhịp trái tim. Oh first kiss, you make me crazy. Chẳng muốn ta rời bước đi, chỉ muốn tan vào với nhau. Người yêu của tôi ơi, giấc mơ.
ngàn lời tình ấm êm, bao lâng lâng say đắm mộng tình yêu ngây ngất. Có anh trong vòng tay cuộc đời bừng sáng lên, mùi hôn anh trong khi khúc nhạc đang xôn xao. Khi yêu cầu ca bay vút cao lên muôn vì sao, con tim non đã rung trong ta mê khúc vui. Có lúc thấy lòng chợt bồi hồi, lỡ yêu thương thoáng bay. Người yêu của tôi ơi, cõi tình ấm êm, mất cho mưa bão răng răng giữa đời. Tình yêu của tôi yêu người mãi thôi, xin chào người ngàn lời dịu êm. Người yêu của tôi ơi, giấc mộng của tôi thật say đắm tay trong tay người. Tình yêu của tôi ơi, bên người dấu yêu tim em trao người một người mà thôi. Cho nhau trao nụ hôn phút ban đầu.